một nhà văn có vợ đẹp nhưng hơi điên một chút. Ông có sở thích lạ lùng là mê con mèo đen của mẹ ông ta. Mê bất cứ cái lò nào mặc vừa bộ áo của mẹ ông, và cứ thế nhà văn tên Oliviero này đốt cái lò nướng củ khoai với bất cứ người nào từ vợ mình, người giúp việc cho đến cô cháu gái, mỗi khi bọn họ mặc bộ đồ xấu xí của người mẹ quá cố. Tại một bữa tiệc, nam chính nâng cốc chúc mừng người mẹ vừa đăng xuất khỏi quả đất. Thấy vợ thờ ơ, không uống mừng ngày mẹ ổng ra đi, nam chính trộn trái cây vào rượu, ép vợ mình uống. Cô vợ sợ hãi bị ép buộc, khách có mặt thì há hốc mồm vì hành động của người chồng. Cho vợ ăn hành ngập mồm xong, nam chính xin lỗi nhưng Irina vợ anh ta chỉ biết bỏ đi trong sợ hãi. Cô giúp việc ra màu muốn đuổi theo bà chủ nhưng anh chủ ngăn lại. Cô giúp việc ngon cơm của nhà tôi. Anh chủ khen ngợi cô người làm với các vị quan khách. Cái gia đình lạ lùng, quái gở. Bà vợ khóc lóc chạy vô phòng tắm rồi chạy ra với gương mặt tức giận. Và càng phẫn nộ hơn khi thấy anh xã đang giao dịch với cô người làm trước sự chứng kiến của con mèo gấu chó. Nhận ra bà vợ đang mặc bộ áo cổ lồ sĩ của mẹ mình, nam chính hấp háy mắt rồi đẩy cô vợ xuống. Nhìn thấy chiếc váy xộc xệch sau khi vợ ngã, anh ta bị hấp dẫn rồi lại quay ra bấm số với cô vợ. Thật là bái phục nam chính, anh có thể đóng gạch cả ngày mà không biết chán. Xong việc, anh chồng bỏ đi nhà sách rồi vô tình gặp lại con bé học trò ngày xưa từng theo đuổi ông thầy. Ở nhà, bà vợ đuổi theo con mèo để trả thù nó. Sau đó, bà ta thấy chồng mình lại rời đi và nhìn anh với ánh mắt nghi ngờ. Sau đó, cô học trò xưa bị một ai đó tấn công, tiễn bay màu. Ngày hôm sau, cảnh sát đến nhà nam chính vì nghi ngờ ông ta là người cuối cùng tiếp xúc với cô gái. Nhà văn phủ nhận không hề gặp lại học trò nhỏ đêm hôm đó. Cô bé chỉ từng là học trò tôi 10 năm trước. Người đàn ông nói dối rằng anh ta đang ở nhà, vợ anh ta bao che xác nhận dù bà ta biết chồng mình không có nhà vào đêm qua. Sau khi cảnh sát đi, người chồng đáng ngờ cảm ơn vợ vì đã che đậy giúp anh. Em biết đó, anh chỉ thèm ăn khoai một chút, nên ra ngoài. Trên đường về thì bị hỏng lốp xe. Bà vợ kiểm tra thì chả thấy cái lốp nào hư hỏng ở đây cả. Anh chồng lật mặt hơn lật bánh tráng, quay ra đè vợ mà đe, liệu cái mồm cô, coi chừng tôi đấy. Đêm đó trời có bão và có ai đó đang theo dõi ngôi nhà từ trong bóng tối. Một lúc sau, cô giúp việc nghe thấy tiếng gì đó ở tầng dưới, đi xuống kiểm tra và thấy người chủ của mình đang say rượu trong phòng làm việc. Thấy bộ váy của mẹ ông chủ, giúp việc ướm vào. Cô không biết rằng, ông chủ tỉnh dậy và thấy cô ta trong bộ váy của mẹ mình. Đột nhiên, cô giúp việc nghe thấy tiếng cửa trước kêu cót két. Cô nhận thấy ai đó trong rừng nên đóng cửa lại và chạy nhanh đến phòng làm việc của ông chủ. Ông ta không còn ở đó, rồi bà giúp việc bị tấn công. Ai đã làm điều này? Nghe thấy tiếng động, bà chủ tóc xoăn mặt hóp tỉnh dậy và thấy cô giúp việc đang chảy máu. Rồi thấy chồng từ dưới nhà đi lên. Cả hai vợ chồng đều tin rằng có thể ông chồng say rượu đã tấn công cô giúp việc. Nam chính cầu xin vợ giúp anh đưa body của cô giúp việc vào hầm. Anh sẽ nói rằng cô ta bỏ đi vì chê lương không đủ sống. Em giặt giúp anh cái váy của mẹ luôn nhé. Sáng hôm sau, người bán sữa là bạn của cô giúp việc đến tìm cô. Vợ chồng hắc ám nói rằng cô giúp việc đã bỏ việc. Anh ta đưa cho vợ chồng kia một bức điện nói rằng cháu gái xinh đẹp của nam chính sắp đến chơi. Ra ga xe lửa chờ mãi, mới thấy cô cháu gái bước xuống từ ô tô. Nam chính choáng váng khi thấy cháu gái mình lớn lên xinh đẹp biết bao. Khi họ rời đi, một người đàn ông bí ẩn theo dõi họ. Về đến nhà, bà vợ bất ngờ khi thấy con mèo quỷ có vẻ thân với cô cháu gái hơn mình. Chả có gì lạ, vì con mèo đen này do bà của cô cũng chính là mẹ của nam chính nuôi dưỡng. Đang trò chuyện thì có người đưa một gói quà đến, bên trong là chiếc váy của mẹ Oliviero. Người chồng nghi ngờ vợ chơi xấu mình. Không muốn cháu gái biết chuyện lục đục của mình, hai người bọn họ kéo nhau lên lầu. Bà vợ thì ra sức cầu xin chồng tha cho. Lo lắng, cô cháu gái kiểm tra tầng trên, nhưng ông chú nói rằng vợ chú đang bị ốm, cần ở một mình. Sau đó, nam chính gõ cửa phòng cháu gái, muốn vào tìm đồ đạc trong phòng nhưng thật ra lại đang tìm thứ gì đó trên người cô gái. Cháu gái mạnh dạn hỏi một câu sốc đến tận óc, nghe đồn chú hay ngủ cùng mẹ chú hả? Mặt biến sắc, nam chính né tránh câu hỏi rồi rời đi. Đêm đó bà vợ bị mèo đen tấn công, bỏ chạy ra ngoài. Bà kể lể với cô cháu gái rằng bà rất sợ chồng vì có thể ông ta là thủ phạm gây ra cái chết của những người gần đây. Cháu gái thân yêu cho rằng bà vợ nên cảnh giác vì biết đâu bà cũng sẽ bị cho ra đảo nếu cứ đi kể lể bí mật của chồng mình. Cháu gái hứa sẽ không kể với chú mình điều gì và sẽ bảo vệ cho Irina. Tại sao cháu lại làm vậy? Con bé trả lời bằng một nụ hôn. Hai người phụ nữ bên nhau và nói rằng họ hạnh phúc hơn là khi họ ở cùng những người đàn ông khác. Ngày hôm sau, có tin tức về việc mọi người đã tìm thấy kẻ ra tay với cô học trò của nhà văn. Nam chính được minh oan. Với thông tin này, nam chính sau đó đã mắng mỏ vợ vì đã nghi ngờ anh ta. Nhưng bà vợ cũng không vừa, bà nhắc lại việc anh đã làm với người giúp việc khiến ông này liên tiếp đè bà ra bóp vào cái cổ xinh đẹp. Lúc mà bà sắt như con cá trên cạn đớp không khí thì ông mới buông tay.
Đêm đó, bà vợ phát hiện con mèo đen tấn công lũ chim bồ câu của bà. Bà điên quá rút đao chém một cái. Con mèo bỏ chạy mất dạng. Bà vợ xộc xệch và tóc tai bù xù cười sung sướng vì đã trả được thù với con mèo. Vụ việc đã bị một người phụ nữ hàng xóm nhìn thấy. Hôm sau, nam chính hỏi vợ về con mèo cưng nhưng bà vợ bảo không biết gì. Người chồng méo tin bà vợ lắm nhưng vẫn không nói gì. Từ đó, đêm nào bà vợ cũng gặp ác mộng về con mèo. Trong khi đó, nam chính bắt đầu tìm thấy cảm hứng bất tận trên cháu gái khi cô mặc áo của mẹ anh ta. Cô cháu mặc chiếc váy của mẹ anh rồi chế nhạo anh ta muốn có mẹ mình. Rồi hai chú cháu nó sập sình bất chấp thời tiết miền Bắc đang xuống thấp. Bà hàng xóm đến gặp cảnh sát để quan ngại sâu sắc về vợ chồng hắc ám đáng ngờ và hành động ngược đãi động vật. Cháu gái công khai với Irina về việc cô đi lại với nam chính. Đêm đêm tiếng mèo kêu nhức óc đầy đe dọa và tiếng đánh vần của hai chú cháu làm bà dì sôi máu. Lại còn thêm con cháu gái cứ nhồi nhét rằng ông chú có đào một cái hố ở tầng hầm dành tiễn bà vợ về nơi chín suối. Irina cầm đao đưa nam chính đi ngay khi ông vẫn còn đang vật vã trên cô cháu mình. Cháu gái cười nhạt hứa che giấu và giúp Irina thư giãn nếu cô đồng ý mang hết trang sức do bà nội để lại cho cô ta. Một cảnh khác cho thấy người đàn ông bí mật đầu phim chính là người tình trong bóng tối của Irina. Người phụ nữ quỷ quyệt sau đó nói với người yêu của mình rằng cháu gái cô sẽ có mặt ở cầu vào buổi sáng, vì vậy họ chuẩn bị kết thúc mọi chuyện một cách tốt đẹp. Vào buổi sáng, Irina cười trước mộ của chồng mình và tuyên bố rằng cô cũng đã giết mẹ anh. Cô đã nhờ tình nhân xử luôn cô giúp việc để làm cho người chồng say rượu nghĩ rằng anh ta đã làm điều đó, hy vọng điều đó sẽ khiến anh ta phát điên và tự kết liễu đời mình. Thay vào đó, nam chính đã lên kế hoạch cho cái chết của cô nên cô phải xử anh ta trước. Khi cô cháu gái về nhà, tình nhân của bà vợ đã đổ hắc ín khiến chiếc xe gặp tai nạn. Cặp đôi xấu xa cướp lại trang sức. Khi kế hoạch đã hoàn thành, Irina và người yêu đoàn tụ bên sườn núi. Rồi khi tình nhân không để ý, cô vợ đẹp xinh đẩy luôn anh ta xuống khe núi. Sau đó cô ấy lái xe trở về nhà. Nhưng ông trời có mắt, vì bà hàng xóm tố cáo hành vi ngược đãi động vật của Irina nên cảnh sát đã điều tra. Họ vào nhà rồi nghe thấy tiếng mèo kêu. Các cảnh sát theo dõi âm thanh đến tầng hầm và bất chấp lời bào chữa của Irina, họ vẫn điều tra khu vực. Tiếng mèo mèo dẫn họ khám phá bức tường mới được chát xi măng. Irina hoảng sợ khi cảnh sát phá bỏ nó và tìm thấy thi thể của chồng cô và người giúp việc. Cuối cùng, con mèo chính là anh hùng, là nhân vật chính của câu chuyện. Thật buồn cười. Tóm tắt của Hà đến đây thôi. Cảm ơn các bạn đã xem và ủng hộ cho kênh của Hà. Năn nỉ đó, đăng ký kênh cho mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.